Rise of Kingdom, trò chơi chiến tranh hay nhất mà mình đã từng chơi. Mà đã là game chiến tranh thì thật thiếu sót nếu mình không làm video về cách đánh đấm hiệu quả và tiết kiệm nhất dành cho các bạn, đặc biệt là những bạn hệ nạp ít và F2P. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với game Play You. Mình là Bình Tĩnh. Chủ đề hôm nay của chúng ta là chiến đấu hiệu quả trong Rise of Kingdom. Nội dung video này của mình được tham khảo từ một số leader mình biết và sẽ nhắm đến các cuộc chiến trong KVK. Đồng thời mình sẽ chia video này thành 3 phần. Phần 1 đó là tác hại của việc bạn tham gia rally và củng cố công trình với sai lợi quân. Phần 2 là mẹo đánh đấm open field hiệu quả và tiết kiệm tối đa cho bạn. Phần 3 là Murder Ball là gì và hiệu quả của nó. Chúng ta hãy bắt đầu với phần 1. Ai trong chúng ta cũng hiểu rõ một điều rằng trong KVK chúng ta cần chiếm càng nhiều không gian, chúng ta càng có nhiều lợi thế. Mà không gian ở đây được quyết định bởi hai yếu tố chủ chốt, đó là những pháo đài liên minh và cờ thật vị trinh. Vì vậy, mỗi vương quốc đều có những mục tiêu khi tham gia KVK, đó là đốt phá cờ của quân địch và giữ chắc cờ của quân mình, qua đó phát triển mở mang lãnh thổ và đi đến chiến thắng. Để làm được điều đó, chúng ta cần củng cố công trình và rally bằng quân đội của mình. Tuy nhiên, mình thấy vẫn có nhiều bạn sử dụng sai lợi quân khi tham gia rally hay là phòng thủ công trình. Điều này xảy ra rất nhiều, đặc biệt ở các vương quốc non trẻ, nơi sở hữu rất nhiều người chơi mới. Vậy, bạn dùng sai lợi quân trong khi phòng thủ hay rally sẽ đem lại hậu quả gì? Thứ nhất, bạn sẽ phế đi một số kỹ năng của chỉ huy dẫn đầu rally. Ví dụ như liên minh của bạn đang mở rally bằng cung thủ Edward và Tomirit. Bạn nhét kỵ binh vào, ngay lập tức bạn sẽ làm mất kỹ năng thứ 3 của Edward. Rally đó sẽ mất đi 25% sát thương, do trong rally của bạn có 2 loại quân, chứ không còn chỉ một loại quân cung thủ như kỹ năng này đề cập. Bản thân 200.000 lính kỵ của bạn cũng sẽ không nhận được các chỉ số có lợi từ bộ kỹ năng của hai chỉ huy này, vì họ chỉ tăng chỉ số cho cung thủ mà. Đó là về kỹ năng. Còn về tài năng, có một số điểm tài năng cấp cao đòi hỏi yêu cầu là rally sử dụng đúng một loại quân. Ví dụ như bên nhánh cung thủ của Edward có 4 điểm mũi tên đuôi phượng và 5 điểm mũi tên xé gió. Đây là những điểm tài năng chủ chốt và rất lợi hại, yêu cầu chỉ sử dụng cung thủ. Nếu bạn cho loại quân khác vào sẽ làm những điểm tài năng này trở nên vô dụng. Tóm lại, tác hại đầu tiên của bạn là sẽ làm mất rất nhiều chỉ số của rally, thậm chí là mất đi đến 50% sức mạnh của cái rally đó, dẫn đến các trao đổi rất lỗ cho phía bạn. Cả một tập thể sẽ nhận rất nhiều quân chết và thương nặng vì mấy con lính ất ơ của bạn. Tác hại thứ hai là với những báo cáo tệ hại đó, quân địch sẽ cười vào mặt vương quốc của bạn. Vương quốc hay liên minh của bạn trở thành một tập thể tấu hài, đần độn trong mắt kẻ thù và chính đồng minh của bạn. Tác hại thứ ba là gây ức chế cho liên minh hay vương quốc của bạn. Thử tưởng tượng một tập thể bỏ ăn bỏ ngủ, thức đêm thức hôm, mất tiền, mất công, mất sức để chơi game. Người thì mệt mỏi mà cứ qua mấy thành phần kiểu nội gián, liên tục phá rally như vậy. Mình nói thật, mình là cái tập thể đó, mình cũng không còn là bình tĩnh nữa đâu. Mình đã thấy không ít trường hợp bị kích ra khỏi liên minh và ăn zero ngay lập tức chỉ vì tham gia củng cố rally với sai loại quân. Các bạn hãy chú ý nhé. Và tác hại cuối cùng đó là gây mất thời gian cho quân mình và đồng minh. Ví dụ như quân địch đang thủ một công trình chiến lược với Zeno cộng Jisung Sin. Trước đây cầm này là vô địch trong phản thủ công trình. Việc bạn tạo một rally solo với cầm này mà đốt được công trình là điều gần như không thể. Biện pháp tốt nhất sẽ là double rally hay là triple rally. Mà để tạo 2 hay 3 cái rally cùng một lúc thì các leader phải liên lạc, tham minh với nhau thật chuẩn. Việc bạn tham gia rally với sai loại quân sẽ dẫn đến việc rally đó bị hủy và các rally còn lại của đồng minh cũng phải hủy theo. Vậy là các bên lại phải liên lạc lại, leader của bạn phải xin lỗi leader đồng minh, rồi lại phải căn chỉnh thời gian lại. Và thế là bạn, đúng rồi đấy, chỉ một sai lầm của bạn làm 2 đến 3 cái tập thể bị ảnh hưởng, thậm chí là đánh mất cơ hội để có được chiến thắng. Và đó là 4 tác hại mà mình thấy được từ việc tham gia củng cố công trình và rally với sai loại quân. Kết luận ở đây, các bạn cần chú ý tham gia đúng loại quân để tránh gây phiền phức cho đồng minh và chính bản thân bạn nhé. Còn 2 trường hợp nữa mình cũng xin nói luôn. Ví dụ như rally của bạn là cung thủ, mà bạn tham gia cũng là cung thủ nhưng mà là lính 1 thì có sao không? Về cơ bản, việc này sẽ không làm mất kỹ năng hay là tài năng của chỉ huy rally. Nhưng bạn biết đấy, một cái rally có 2 triệu lính, việc bạn nhét 200.000 lính 1 vào là rất lãng phí. Thay vào đó, tốt nhất là bạn không nên tham gia. Để slot 200.000 lính đó cho người chơi lính 4, lính 5 thì cái rally đó sẽ mạnh mẽ hơn nhiều đấy. Bạn tham gia lính 1 còn làm trò cười cho kẻ thù nhá. Trường hợp thứ hai, quân bạn đang thủ công trình bằng Zeno cộng Jisung Sin, mà kỹ năng chuyên môn của Jisung Sin yêu cầu 2 loại quân trong cấu trúc thì mới có thể kích hoạt. Vậy, chúng ta có thể nhét xe vào được không? Câu trả lời là khó nhá.
nếu leader của bạn đồng ý. Còn ở những trường hợp khác thì là không. Vì bạn thấy ở đây, xe là loại đơn vị bị khắc chế bởi tất cả các loại quân khác. Việc bạn nhét xe vào sẽ làm cấu trúc của bạn yếu hơn, trừ khi quân địch cũng la đi bằng xe. Liệu mình còn thiếu nội dung nào liên quan đến việc tham gia sai loại lính không nhỉ? Hãy để lại góp ý của bạn ở dưới phần comment nhé. Mà khoan đã, một lá cờ không thể dễ dàng bị cháy bởi 2 hay 3 cái rally được, mà chúng ta cần có một yếu tố tiên quyết, đó là chiếm field hoàn toàn. Để làm được điều đó, mỗi cá nhân cần chiến đấu thật hiệu quả. Và chúng ta đến với phần 2, mẹo đánh đấm open field hiệu quả và tiết kiệm tối đa cho bạn. Thực ra đây là mẹo chơi với chấm màu mà mình đã làm. Mình sẽ giải thích lại cho thật ngắn gọn, dễ hiểu, vì nó liên quan mật thiết đến nội dung của video này. Bạn đã gặp trường hợp như này bao giờ chưa? Đang đấm nhau ngon lành, tự nhiên quân bạn trôi vào giữa lòng địch mà không thể kéo về. Ngay lập tức, bạn bị quân địch liên hoan tác loạn. Hay bạn dùng 5 đạo quân open field. Lác quá, bị out game. Khi vào được game thì cả 5 đạo quân của bạn đều méo mặt, và bạn phải trả một hóa đơn viện phí khổng lồ, thậm chí là tràn viện. Bạn thấy đấy, lag làm bạn không được chơi game, mà là game chơi bạn. Lag chính là yếu tố then chốt làm bạn đánh đấm không hiệu quả và gây lãng phí rất nhiều tài nguyên tăng tốc của bạn. Vậy, mình sẽ giới thiệu cho các bạn mẹo chơi không lag của mình. Mẹo này đã được cả Kingdom mình áp dụng rất hiệu quả ở KVK vừa rồi. Mình gọi mẹo này là chơi với chấm màu. Nếu bạn thắc mắc chơi với chấm màu thì chấm màu ở đâu? Thì nó đây. Bạn chỉ cần thu nhỏ màn hình lại là có thể thấy chúng. Dừng lại đây một chút. Đầu tiên, bạn cần hiểu chấm màu có nghĩa là gì. Theo quy ước của trò chơi, trong KVK, chấm màu xanh thể hiện những người chơi cùng liên minh hay cùng liên hợp với bạn. Chấm màu vàng là những người chơi thuộc liên minh hay liên hiệp đồng minh. Chấm màu trắng là những người chơi thuộc vương quốc khác hay là liên hợp khác. Chấm màu trắng có thể là đồng minh hoặc là kẻ thù của bạn. Chấm màu đỏ là những người đang trực tiếp tấn công đồng minh của bạn. Chấm màu đỏ chính là kẻ thù. Đầu tiên, chúng ta sẽ nói đến các cuộc chiến chỉ đòi hỏi một loại quân trước. Như ở pha combat này, trại mình và trại địch đang tranh bệ thờ bóng đêm. Chấm trắng ở đây là kẻ thù của mình. Mẹo của mình sẽ là như này. Đầu tiên, bạn thu nhỏ màn hình sao cho chỉ hiển thị các chấm màu, càng to càng tốt. Tiếp theo, nhấn vào mặt chỉ huy đang điều khiển, kéo và đánh vào kẻ thù bạn muốn. Như các bạn thấy, mình đang điều khiển quân rất linh hoạt và không phạm sai lầm đúng không? Để các bạn nhìn rõ hơn thì ở đây, nhấn vào mặt chỉ huy, rồi kéo vào vị trí hay là mục tiêu bạn muốn. Tiếp tục với cuộc chiến ở bệ thờ. Ở đây xuất hiện chấm đỏ gần bạn. Chấm đỏ này thể hiện quân địch đang click vào đồng minh cùng liên minh với bạn. Ngay lập tức, bạn hãy chuyển mục tiêu vào chấm đỏ này, tiêu diệt nó và sớm giải nguy cho đồng minh, sau đó cùng đồng minh quay lại cuộc chiến. Tiếp tục nào. Dừng lại ở đây, màn hình của bạn đang nháy đỏ. Bạn đang bị ai đó nhắm vào, hoặc rất nhiều ai đó nhắm vào. Đừng phóng to lên để xem, lại lag đó. Việc của bạn đơn giản là rút quân về. Nếu vẫn có kẻ thù bị lag và đi theo bạn, thì đừng ngần ngại mà quay lại, cùng đồng đội đánh hội đồng hắn. Ở cách của mình, bạn sẽ luôn được đánh người khác chứ không bao giờ bị đánh. Mình xin nhắc lại, bạn sẽ luôn được đánh người khác chứ không bao giờ bị đánh. Đó là sự khác biệt. Cũng chính vì yếu tố đó mà ở video nói về các chỉ số, mình đánh giá chỉ số tấn công là tốt nhất trong trường hợp đánh bệ thờ hoặc di tích cổ. Do đó hãy cố gắng tối đa chỉ số tấn công từ trang bị, vật phẩm, đá chiến đấu, qua đó gây nhiều sát thương nhất có thể lên kẻ thù. Còn đây là kết quả. Tất cả các báo cáo, mình xin nhắc lại là tất cả các báo cáo của mình đều có lợi, và mình sống được tận 17 phút trong giao tranh, và khi rút lui, máu của mình vẫn chỉ là màu vàng. Thế là bạn đủ hiểu hiệu quả đánh đấm của mình thế nào và mình tiết kiệm được bao nhiêu tài nguyên cho việc chữa thương đúng không? Bây giờ chúng ta đến với những cuộc chiến mà bạn có thể dùng nhiều hơn một đạo quân. Ở những cuộc chiến này nó lag gấp trăm, gấp nghìn lần trường hợp trên, và đi kèm với đó là rủi ro tràn viện, các quái thay đổi số phận trong một nốt nhạc. Ở trường hợp này, bạn vẫn thu nhỏ lại để thấy các chấm màu, nhưng bây giờ bạn cần click 2 cái vào avatar của một chỉ huy. Việc này sẽ làm các avatar của các chỉ huy khác sáng lên và họ đã sẵn sàng nhận lệnh từ bạn. Việc của bạn là chỉ cần tiếp tục kéo vào vị trí hay là mục tiêu bạn muốn thôi. Và đây là cách mình áp dụng vào thực chiến. Bạn thấy đấy, gần như mình không chịu bất cứ tác dụng nào từ việc lag. Điều này làm cho mình có những báo cáo từ hòa đến lãi. Rất tuyệt đúng không các bạn? Nhưng mà khoan, cái gì cũng có hai mặt. Mặt tốt mình đã cho bạn xem rồi. Giờ đến những mặt bất cập của mẹo này. Thứ nhất, đó là một số bạn nói với mình mẹo này làm giảm trải nghiệm chơi game của họ. Kiểu không nhìn thấy các đạo quân choạng nhau thì không thích ấy. Các bạn nói đúng. Tuy nhiên ở những trận chiến lớn hay là thiết bị của bạn yếu thì sẽ cực kỳ lag.
lag đến mức mà bạn không nhìn thấy gì nữa đâu. Đi kèm với đó là rủi ro tràn viện cho bạn. Nên là thà được đánh nhau kiếm kill bằng chấm màu còn hơn là bị lag rồi hiến kill cho kẻ thù. Thứ hai là mình cũng nhận một số feedback từ các anh trong vương quốc, đó là điều khiển hơi khó nếu dùng iPad hoặc là hơi mất tầm nhìn nếu bạn dùng điện thoại. Cái thứ ba là bạn không nhận biết được những chấm màu đó của kẻ thù là chỉ huy nào. Ví dụ như ở đây có 2 chấm màu, một chấm là hạng vũ cộng William, một chấm là Saladin và Takeda. Rõ ràng đạo quân nguy hiểm hơn ở đây là hạng vũ và William với sát thương cao diện rộng cùng các buff khó chịu. Và đáng ra chúng ta nên tập trung tiêu diệt đạo này trước. Nhưng do bạn chỉ nhìn thấy chấm màu nên bạn có thể đánh vào cặp Saladin cộng Takeda, và để tiêu diệt cặp này bạn sẽ mất rất nhiều thời gian đấy. Ở đây có một mẹo nho nhỏ cho các bạn nữa nhé, đó là ở mùa chinh phạt, cứ thấy chấm màu nào di chuyển chậm hãy đấm nó luôn. Vì thông thường những chấm màu di chuyển chậm sẽ là những người chơi yếu, không nâng được công nghệ pha lê, hoặc đó là những đạo quân kiểu Chai Gian, Richard. Cứ đấm những chấm màu này, mình đảm bảo bạn sẽ có những báo cáo rất tuyệt đó. Cái thứ tư cực kỳ quan trọng đó là các bạn hãy tránh xa những lá cờ, kể cả cờ của quân mình và cờ của quân địch. Với cờ của quân mình sẽ có rally của địch tấn công, và cả cái rally 2 triệu lính đó cũng chỉ là một chấm màu trắng. Và nếu bạn không đủ tỉnh táo, nghĩ đó là một miếng mồi ngon, rồi kéo 5 đạo vào sầu am, thì bạn sẽ có rất nhiều cái chết tức tưởi đấy. Bản thân mình đã từng như vậy, và còn tệ hơn là sầu am vào rally của Attila cộng Takeda. Với cờ của quân địch, nếu bạn dùng mẹo này, bạn sẽ không nhìn được sát thương diện rộng từ cờ của kẻ thù, và bạn sẽ di chuyển trong khu vực nguy hiểm đó mà không hề hay biết. Điều này sẽ khiến bạn nhận những cái chết tức tưởi không kém gì trường hợp trên đâu. Nhớ nha, hãy tránh xa các lá cờ. Đó là những hạn chế mà mình đã thấy được sau một năm dùng mẹo này. Nhưng theo mình, bạn hoàn toàn có thể khắc phục nó nếu bạn tập trung một chút. Và nó chẳng là gì so với những lợi ích mà mẹo này mang lại. Thử tưởng tượng, cả kinh nhung của bạn đều biết mẹo này, thì mình tin rằng KVK của bạn dễ đi một nửa rồi đấy. Như KVK vừa rồi, vương quốc của mình dùng mẹo này đánh rất ngon lành. Đánh nhau lúc nào cũng ngập sân, mà ai cũng di chuyển và chiến đấu linh hoạt. Đánh bằng chiến thuật Murderball thì lại càng ngon, vì ngoài việc bạn di chuyển và chiến đấu hiệu quả ra, bạn còn có một cái nhìn bao quát và rất dễ đọc chỉ dấu của leader. Mà tiện đang nói đến Murderball, chúng ta đến phần 3 nhé. Murderball là gì và tác dụng của nó? Đầu tiên, Murderball hay được gọi nhanh là Ball là một chiến thuật mà rất nhiều đạo quân sẽ tập trung thành một quả bóng, di chuyển và chiến đấu theo các mục tiêu chiến lược mà leader đề ra. Và khi di chuyển sẽ có những đội quân rơi vãi, không theo kịp, y như cách một quả bóng bùn di chuyển vậy. Thế tại sao mình phải làm như vậy nhỉ? Hay nói cách khác, tác dụng của Murderball là gì? Việc tụ tập di chuyển theo số đông như này, bạn có thấy quen không? Đúng rồi đấy, trong các series thế giới động vật trên TV, những động vật ăn cỏ di chuyển theo bầy đàn nhằm bảo vệ các cá thể non nớt, yếu đuối. Hay những động vật ăn thịt sẽ đi săn theo bầy đàn để tăng cơ hội thành công. Murderball cũng vậy. Tác dụng đầu tiên là rút ngắn khoảng cách giữa F2P và bot, bảo vệ những đạo quân chủ lực mỏng manh như hạng vũ William hay là Nebu Jizungi, và đặc biệt là bảo vệ những người chơi yếu. Vì bạn thấy đấy, ở giữa một rừng chấm màu như này, kẻ thù rất khó để click trúng đạo quân của bạn. Như mình ở đây, đạo quân Nebu và quan vũ của mình vẫn sống khỏe sau khi hai bôn lao vào nhau. Ví dụ như mình thích đánh lẻ thì chắc chắn Nebu của mình sẽ chết rất sớm, sau đó là quan vũ, và mình sẽ tốn rất nhiều tài nguyên và tăng tốc cho hai đạo quân chết sớm này. Rồi những đạo quân còn lại gần như chẳng có sát thương, rồi lại bị bắt lẻ, chết và tốn thêm rất nhiều tài nguyên tăng tốc nữa. Và hiệu quả của mình trong giao tranh gần như bằng không. Đó là tác dụng đầu tiên. Tác dụng thứ hai là đánh bôn sẽ phát huy tối đa chiến thuật của đội bạn. Mình ví dụ cuộc chiến gần đây nhất khi vương quốc của mình 1648 cùng 1994 đánh với siêu vương quốc 1075. Đây là một cuộc chiến ở zone 5, trong đó một liên minh của 1994 đang combat nảy lửa với 1075 ở đây. Khi đó, ngoài việc xây pháo đài rồi qua giúp 994, bên phía 648 còn phải tạo thêm một bôn để chặn đường xây cờ của 1075. Cụ thể ở đây, một liên minh khác của 1075 muốn xây cờ qua để làm thế gọng kìm vào 1994, và xây cờ qua tường mỏng như này là cách nhanh nhất, đỡ tốn tinh thể nhất và là phương án tối ưu nhất của họ. Nhưng đoán được ý đồ này, các leader bên mình đã chia đôi lực lượng, một nửa lên trên giúp 994, một nửa xuống dưới tạo bôn sát mép tường ngăn cho quân địch xây cờ. Đấy là một ví dụ về việc dùng bôn có thể phát huy tối đa chiến thuật. Tác dụng thứ ba, rèn luyện được sự tập trung, tính kỷ luật của các thành viên. Qua đó thể hiện cho đồng minh hay kẻ thù thấy vương quốc của bạn đánh đấm chuyên nghiệp thế nào, chứ không phải leader côn một kiểu, member đánh một kiểu, vừa không hiệu quả,
mà lại tấu hài cho địch. Tác dụng thứ tư đó là tạo thêm động lực và hứng thú cho anh em sát cánh cùng nhau trong bôn. Như các bạn thấy ở đây là quả hành quân đánh bôn nổi da gà của anh em 648 và 994 và đi đến chiến thắng ngọt ngào trước 1075. Nhưng không phải quả bôn nào cũng thành công như vậy. Như ví dụ quả bôn chặn hướng xây cờ mà mình nói ở trên. Bên mình đã câu kéo được rất nhiều thời gian, nhưng về sau, bôn đó vẫn bị kẻ thù dẻ dần dẻ mòn do họ áp đảo hơn về số lượng. Nhưng anh em vẫn nhất quyết không chạy, cháy cối gan lì đến giọt máu cuối cùng. Thực sự, cảm giác lúc đó rất tuyệt. Và đó cũng là một trong rất nhiều pha xử lý rất phải nói như nào nhỉ? Rất cảm xúc của anh em 1648. Và tác dụng cuối cùng, Murder Ball là công cụ hiệu quả nhất để chiếm field. Lại quay trở lại với cuộc chiến giữa 1648, 994 và 1015 với mục đích xây dựng một pháo đài chạm vào thành lũy của CM để anh em trong liên hiệp làm nhiệm vụ, qua đó thêm một kỹ năng phục vụ open field ở các zone sau. Bên liên hiệp của mình gồm 1648 và 1994 đã tạo một siêu Murder Ball chiếm hoàn toàn không gian gần pháo đài. Bất cứ đội quân hay thậm chí một cái rally nào lảng vảng đến khu vực này là sẽ bốc hơi luôn. Và với quả siêu bôn đó, chúng mình đã đạt được mục đích xây được pháo đài và duy trì nó trong 2 ngày. Qua đó, hầu hết các anh em đã có thêm một kỹ năng của CM, góp một phần nhỏ vào chiến thắng cuối cùng sau này. Và đó là toàn bộ tác dụng của Murder Ball. Và mình xin nhấn mạnh, nếu bạn là người chơi yếu, hệ nạp ít hay là F2P thì bạn càng phải đánh kỷ luật theo Ball nếu bạn không muốn nhận những báo cáo tệ hại và lãng phí hàng tấn tài nguyên tăng tốc của mình. Tổng kết lại, video này của mình sẽ cung cấp cho bạn 3 nội dung sau. Thứ nhất là 4 tác hại của việc bạn tham gia rally hay củng cố công trình với sai loại quân. Thứ hai là mẹo chơi với chấm màu giúp bạn hạn chế tối đa việc bị lag, qua đó tăng hiệu suất chiến đấu và giảm lãng phí tài nguyên tăng tốc của bạn. Và thứ ba đó là 4 tác dụng của Murder Ball. Hy vọng video này sẽ giúp được các bạn, đặc biệt là những bạn mới. Video này đến đây thôi. Nếu bạn thấy nó có ích, hãy để lại một like và đăng ký kênh. Đừng quên góp ý và gợi ý những nội dung tiếp theo ở dưới phần comment nhé. Mình là Bình Tĩnh. Chào.